It means that in this unit, we're going to study how to write a letter or an email to other people, to make an introduction yourself in order that he or she can know something about ourselves. Are you clear? Các bạn nắm được chưa? Hello. Yes. So, before we come to the practice exercise of writing a letter or an email, so now let's come to some practice exercises. And the first is a part, get ready to write. And here you can see the situation is that Carrier, a female exchange student, is going to stay with Aiko in Tokyo. And at the moment, Aiko does not know anything about her. So she is waiting for an email from the student. It means she is waiting for an email from Carrier. And now, she's asking some questions. Know something about Carrier. And the first one is about the name. What's her name? And something, for example, where. So, you know, what is the picture? You ask about the place, where. Để hỏi về địa điểm thì cái cô bạn, cô này thì cô sẽ hỏi câu hỏi nào nhỉ? So, what question does she ask? Know about the place, where. Where she is. Where she is what? Còn cái gì nữa nhỉ? Where she from? Where she from, or where does she from, or where is she from, or where does she come from? Tức là để hỏi xem cô đến từ đâu, đúng không các bạn? Alo. Để hỏi something about friends, family friends. The name, what's the name? Cô tên là gì nhỉ? And where? About the place. So she asked, where does she come from, or where is she from? How about the job or the cost? Nếu mà muốn biết thông tin về nghề nghiệp hoặc về khoa học thì chúng ta sẽ hỏi câu hỏi gì nhỉ? Do you know? What does she job? What's her job, or what does she do? What's her job, or what does she do? Và hỏi về khóa học, tức muốn hỏi là cô ấy đang tham gia khóa học nào thì chúng ta sẽ hỏi câu hỏi nào nhỉ? What course? Cô ấy đang tham gia khóa học nào thì chúng ta sẽ hỏi như thế nào các bạn? What course? Alo? What course? Cô đang tham gia khóa học gì? What course là gì nhỉ? Nào các bạn với câu hỏi C, with question C about the cost. So, do you know what question does she ask? Vậy để hỏi về khóa học thì cô ta sẽ hỏi những câu hỏi nào nhỉ? Chào các bạn. What course are you talking? What course is she taking? Đúng không? What course is she taking? Cô ấy đang tham gia khóa học nào? Hay khóa học gì đúng không? What course is she taking? Hoặc là gì nhỉ? Cô ấy học cái gì trong khóa học này? Cô ta học cái gì trong khóa học này thì chẳng hạn như vậy thì chúng ta sẽ hỏi cái gì? Chúng ta sẽ hỏi câu hỏi nào nhỉ? Cô ta học cái gì trong khóa học này? What is she learning?
in this What does she study? What does she study? Or what is she going to study? Đúng không? Ta nói về một dự định đúng không? Một kế hoạch. Hoặc là có thể nói về hiện tại đơn được. What does she study or what is she going to study in this course? Ở trong khóa học này. Đúng không các bạn? Yes. Okay, so now, apart from information about her name, her place means her home country or her job. So, do you know what other question can Echo ask? Nào, các bạn ngoài những câu hỏi như trên về tên, về quê quán hay về quê quán và về cái khóa học hay về cái nghề nghiệp, thì theo các bạn, cái cô bạn Echo này có thể hỏi những câu hỏi gì nữa, có thể đặt ra những câu hỏi gì đó cho cái người bạn mới là carrier nhỉ? So do you know what other question can Echo ask? How many people are there in your family? In her family, yes. How many people are there in her family? Yes, that's right. Wow. Anything else? Is her nationality? Cái đấy thì thầy nghĩ là nó cũng cơ bản nó nằm trong cái câu hỏi là where is she from rồi, thì cái đấy nó đã hàm chứa cái thông tin đó rồi đúng không? What is her hobby? Yes. What is her hobby? Or what does he or what does she like doing? Very good. Cái này chúng ta cứ dựa vào cái form mà chúng ta đưa ra cái lời giới thiệu như hôm đầu mà thầy giáo đưa ra đúng không? We can base on the form to make an introduction about ourselves. We can guess what question can I could ask. Thì cái form đó chính là những cái form mà để gì ạ? Để cung cấp những cái thông tin cơ bản của chúng ta cho người khác. Vậy thì chúng ta dựa vào đấy thì chúng ta sẽ biết được. Như vậy vừa rồi các bạn đã đưa ra một số câu hỏi thêm đúng không? How many people or how many members are there in her family? Hoặc là what's her hobby? Còn gì nữa không các bạn? Ví dụ cái câu hỏi về gì nhỉ? Về dự định cho tương lai ấy, thì mình có thể mình đặt một câu hỏi gì nhỉ? What's Her does in the future? In the future. what's her future plan or what does she or what does she want to do in the future đúng không? Thì đó là một số câu hỏi. Okay, thank you very much for joining. And so now let's come to some other practice exercises. Here, you can see on the right of the screen, you see a letter or an email which is written by carrier, and the destination of the receiver is most want neighbor. Yes. And so now, first, I would like you to read this letter carefully. And after that, let's come to some questions to ask. Nào, đầu tiên bây giờ mời các bạn hãy đọc kỹ cái bức thư ở phía bên phải màn hình đây. This is a letter from Carrie Murphy to most want neighbor. I will give you 5 minutes to read this letter carefully. After that, let's answer some questions which are related to this letter. So now, please.
Yes. Yes. Okay. So now let's come to first exercise. Exercise 1. Look at the email Carol sent to. Look at the email Carol sent to Echo and match the topics A to E to paragraphs from 1 to 5 in the email. And the first one is done for you. For example, the paragraph about herself is number 2. You can see the paragraph number 2 starts from my name is Carol and I'm 22 years old. So tell me now, which paragraph is about her hobbies? Which number or which paragraph? Number 3. Number Number 3? You think? Yes. At the weekend, I like to go to the concerts or go bowling with my friends from the university. Yes, number 3. Okay, very good. And now next, which paragraph is about her family? Number 4. 4. 4. Yes, I have 2 sisters and a brother. Oh, Bob. Very good. And next, which paragraph is about her friends? Number 1. Number 1. Number 1. Yes. Thank you for being my host in Japan. Yes, and the last one. Number 5. Paragraph is about her Number 5. skills, about the experience. Number 5. Yes. Yes. And so now I have a question for you. How do you understand the term the exchange or exchange student? Do you understand? Or how do you understand this term or this phrase? Các bạn có hiểu cụm từ này không? Có ạ. Yes. Okay, Dương Thu, can you explain to me and the whole class? Có nghĩa kiểu như là trao đổi sinh viên đấy ạ. Yes, this is a student program, đúng không? Đây là một cái dạng chương trình trao đổi, đúng không? For example, according to the agreement, đúng không? Có thể theo một cái thỏa thuận hay theo một cái hiệp định này, đúng không? Every year, Vietnam sends 100 students to study in Japan, and in contrast, Japan will send 100 students to study in Vietnam. So it's called exchange student program. Thì đó được gọi là chương trình trao đổi sinh viên, đúng không bạn? Đúng rồi ạ. Đấy, thì cái này thường là cái này là thì cái thỏa thuận hay cái hiệp định này là thường được ký signed between two governments, thường là được ký giữa hai chính phủ, or between two Ministry of Training and Education, hoặc là giữa hai bộ giáo dục và đào tạo. Thì thường là người ta sẽ khống chế như vậy. Mỗi một năm Việt Nam gửi đi 100 sinh viên sang Nhật học, và ngược lại Nhật cũng gửi 100 sinh viên sang Việt Nam, thì Việt Nam có trách nhiệm tiếp nhận. Đó thì đó gọi là một cái chương trình trao đổi. And so now next, let's come to exercise 2. The scary answer of Carol question from the part get ready to write. So now remember Echo's question to ask about career, and now you collect the information from this email and answer. The scary answer of Kyle's question from the part get ready to write. Các bạn thấy rằng trong cái nội dung này thì Carrier đã trả lời tất cả những cái thắc mắc hay những cái băn khoăn của cô bạn Echo về bản thân cô ta chưa? Tức là những cái thông tin gì nhỉ? Name này, place, rồi gì nữa? Job or course or some other question we have made, và một số những câu hỏi thêm mà chúng ta đã đưa ra, đúng không? Nhưng mà đầu tiên trong 3 câu đầu đã name, place and job or course, thì 3 cái thông tin cơ bản nhất các bạn thấy ở trong bức thư đã có chưa nhỉ? Yes. So can you show me? Yes. Where? Now the first is about name. So
which sentence or which paragraph? Paragraph 2. Two, yeah. My name is Carrie. Okay, so this is about her name. And so which paragraph contains the information about her place? Và cái đoạn văn nào chứa cái thông tin mà nói về quê quán của cô ta nhỉ? Có không? Paragraph 2. Paragraph 2. Paragraph 2. Yes. And which sentence? Ở câu nào nhỉ các bạn? Show me. Sentence 2. I come from. I come from Yes. John White. I come from Glenview Road, and which is the suburb of Adelaide. Yes. And so now tell me which sentences contain the information about her job or her course. Vậy câu nào mà chứa cái thông tin về Paragraph 2. in And paragraph 2? Yes. yes. Paragraph So which sentence? Ở câu nào nhỉ các bạn? Sentence 2. I'm studying nursing at the university. I am studying nursing at the university. Yes. So this sentence or this information is about her job. Yes. Very good. And how about some other questions we have made? Vậy còn một số câu hỏi mà chúng ta đã đặt ra thì các bạn có thấy không? About her family. Có không nhỉ? Yes. Yes. So in Yes. which paragraph? Paragraph 4. For yes. Paragraph 4. Yes. Line 1. Sister, yes. And how about the question about her hobby? Yes. Paragraph 3. Paragraph 3. Three, yes, very good. How about the question about her future plan? Có không? Có cái có cái câu nào hay thông tin nào mà liên quan đến cái dự định cho tương lai của cô ấy không? No. Đó, có không nhỉ? No. Yes, no. Because this is the very, very first time Carrie has written. So I think she doesn't mention about her future plan. Bởi vì đây là bức thư đầu tiên viết nên là thường người ta sẽ không bao giờ người ta ít khi người ta đề cập đến những cái điều nó xa xôi, đúng không các bạn? Do you think so? Yes. Yes. Bức thư đầu tiên thì thường người ta chỉ là gọi là gì nhỉ? Cung cấp những thông tin rất là cơ bản, đúng không? Basic information. Okay, very good. And so now, here, now, just have a look back at the letter on the right of the screen. Nào bây giờ các bạn hãy nhìn lại một lần nữa về bức thư ở phía bên phải của màn hình, đúng không? And now, after that, just have a look at the part on the left of the screen. Và sau đó các bạn hãy nhìn sang phần bên trái của màn hình, đúng không? And let's come to some questions. For example, now the first one, write your name in 3 different ways. Is the correct title must, Miss, Mrs, Mr, or Doctor? And now tell me, when do we use must? The first one here, this is must. So when do we use? Khi nào chúng ta dùng must các bạn? Do you know? Theo các bạn, when do we use must? Các bạn có biết không? Who can tell me and help class? For the people who get married. Do you think so? Yes.
Đúng nhỉ các bạn nhỉ? Nào mời bạn Phạm Huyền Trang nào. Phạm Huyền Trang đâu? Yeah. Okay. Can you tell me in which case or when we use must? Trường đầu tiên là bạn có biết thế nào chúng ta dùng must không? Yeah. Okay. Tell me when. Ừm, chỉ chung về phụ nữ ạ. Yes. We use must for women without mentioning the status of marriage. Chúng ta chỉ dùng must là dùng cho phụ nữ nói chung nhưng không đề cập đến tình trạng gia đình. Without mentioning the status of marriage. Các bạn nhớ nhé, dùng must là chúng ta dùng chung và không đề cập đến tình trạng gia đình. Không cần biết là có gia đình hay không thì chúng ta dùng must. Ví dụ như trong trường này đúng không? Rõ ràng cái cô bạn Carrier Murphy này cô ta viết cho cô ta biết có thể là thông qua một cái thông tin của cái chương trình hay là của bên Nhật Bản người ta gửi về đúng không? Thì là cô ấy sẽ gì nhỉ? Sẽ ở nhà của bà Watanabe này. Nhưng quan trọng là cô ta không biết được là bà ấy là người có gia đình hay không, nên cô ta không thể dùng là Miss hoặc là Mrs đúng không, mà cô ta phải dùng một cách gọi chung đó là must. Còn Miss thì là dành cho ai nhỉ? Okay, single. Yes, Chưa kết hôn. for women who are not married or who are single đúng không? And Mrs for women who Đã có gia đình rồi. were married. Yes. Mr for for Người man đàn đúng ông. không? Yes. Or for female. And GR or doctor for. Chúng ta thường dùng cái cách viết là GR, DR này là cho những trường nào nhỉ? Chỉ định danh nghề nghiệp là bác sĩ ạ. Đây không phải bác sĩ, đây là chỉ các cái học hàm học vị professor hoặc là doctor, tiến sĩ hoặc các giáo sư. Dạ. Đấy, doctor. Đó thì các bạn chú ý nhá. Okay, so now let's come to question 2. Now, circle the phrases Carol uses to start and end the email. Nào, trong phần circle the phrases Carrier uses to start and end the email. Thì cái cô bạn này cô đã dùng cụm từ nào để cô ta bắt đầu một bức thư nhỉ? Which phrase? Tell me. Dear Miss Watanabe. Must, ta đọc là must, not miss. Dear must Watanabe. Yes. And now, which phrase does she use to end the email? Best regard. Best regards. And can you translate these phrases into Vietnamese? Cái cụm từ này bạn có dịch sang tiếng Việt nó là gì không? Các bạn cái cụm từ best regards nếu mà dịch sang tiếng Việt thì ta dịch như thế nào nhỉ? How can we translate these phrases into Vietnamese? Từ nào ạ? Cái cụm từ best regards đây, cụm từ mà để kết thúc thư đây, thì chúng ta sẽ dịch như thế nào sang tiếng Việt? How can we translate these phrases into Vietnamese? Best regards. Cái này các bạn chú ý dịch thư là chúng ta phải dịch và phải dựa vào gì nhỉ? When we translate, we have to base on the context. Phải dựa vào cái gì nhỉ? Cái bối cảnh hay là cái văn cảnh của bức thư. And one more important thing is that we have to base on the relationship between the sender and the receiver. Đúng không? Phải dựa vào cái mối quan hệ giữa người gửi và người nhận thì chúng ta dịch nó mới sát được.
Chứ dịch thư chúng ta không được dịch theo kiểu theo ngôn ngữ đơn thuần, rất là dễ sai. Nào trong trường hợp này thì các bạn sẽ dịch như thế nào cho nó phù hợp nhất? Nào ai cho thầy một nào. How can we translate the phrase best regards into Vietnamese? Nó dịch như thế nào nhỉ? Mời bạn Trúc Ly à? Ly đâu? Đây, Ly đâu? em đây ạ. Nào mời bạn. Trong trường hợp này thì theo bạn cái cụm từ này sẽ được dịch như thế nào sang tiếng Việt để cho nó nghe nó ổn ổn tí nào? I don't know. I think thân mến, thân ái. Em không biết thầy ơi. Thân mến, thân ái. Rồi Em ok, nghĩ là thế. đây là bạn Ly. Mời bạn Hoàng Thùy nào. Thùy đâu? Em đây ạ. Theo bạn cụm từ này sẽ dịch như thế nào để cho nó hợp với cái ngữ cảnh này nhỉ? Em nghĩ là trân trọng. Trân trọng cũng đúng không? Trân trọng thì nghe nó cũng hợp, bởi vì các bạn phải hiểu rằng nào, các bạn thấy rằng cái bức thư này là được viết theo cái thể thức nào, formal hay là informal nhỉ? Formal. Formal đúng không? Bức thư này là được, bởi vì cái mối quan hệ này là gì, mới được biết nhau và nên là nó cái tính xã giao nó rất là cao đúng không ạ các bạn? Cái tính xã giao rất là cao nên là bức thư này là this email is written in the formal style, viết theo thể thức là formal, nên dịch cái từ này là trân trọng cũng cũng nghe cũng ổn. Nào ai cho ý kiến khác nào, mời bạn Hương Thơm nào. Thân ái. Chào thân ái. Em nghĩ thế. Thân ái. Nào còn ai ý kiến khác không? Mời bạn Nguyễn Khánh Linh xem nào. Alo. Mời Lê Chính Giang nào. Em cũng đồng ý kiến là nó mang cái trân trọng rồi ạ. Từ thân ái thì dùng có vẻ nó nghe nó không được hợp đúng không bạn? Dạ vâng, em nghĩ em vẫn đồng quan điểm với bạn, cũng vậy là có ý nghĩa mang nghĩa trân trọng hơn ạ. Từ trân trọng thì nghe nó mang tính chất nó trịnh trọng và nó formal hơn đúng không bạn? Dạ vâng ạ. Rồi ok. Trân trọng, best regards. Rồi đấy thì thấy đồng ý với cái cách dịch là mình nên dịch là trân trọng thì nó sẽ phù hợp với cái bối cảnh và cái thể thức của cái bức thư này đúng không? Bởi vì đây là formal style, đây là bức thư được viết theo thể thức là thư dạng trang trọng, nên là chúng ta sẽ dịch cái cụm từ này như vậy thì nó sẽ phù hợp hơn. Okay, so now tell me which phrases can we write to a friend? Nào, theo các bạn, đây là bức thư viết theo thể thức là gì nhỉ? Formal style là thể thức là trang trọng. Tuy nhiên, nào tell me, can you find which phrases we can write to a friend? Vậy theo các bạn, ở trong đây mặc dù là bức thư viết theo thể trang trọng, nhưng các bạn có tìm thấy những cái câu nào hay những cái cụm từ nào mà chúng ta có thể viết mà được dùng cho mà khi chúng ta viết thư cho bạn bè không? Nào các bạn thử nhìn xem nào.
Can you find any phrases or sentences we can use to write to our friends? Trong bức thư này, các bạn thấy rằng có cái câu nào hay cụm từ nào mà chúng ta có thể dùng để viết thư cho bạn bè của chúng ta không? Nào các bạn nhìn từ trên xuống dưới xem nào. Những cái câu nào mà các bạn cảm giác mà nó gì nhỉ? Nó ít cái tính trang trọng ấy, thì chúng ta có thể dùng để viết thư cho bạn của chúng ta. Ví dụ các bạn thấy cái câu này, cái câu mà về nghề nghiệp này, I'm studying nursing at the university. It's hard work, but I have lots of fun. Các bạn thấy câu này thì chúng ta có viết được thư cho các bạn bè của chúng ta không nhỉ? Yes or no? Yes. Câu này rất là bình thường đúng không? Tớ đang học đang học chuyên ngành gì ở trường nào và đây là công việc vất vả, tuy nhiên rất là vui. Thì đây là ví dụ khi chúng ta viết thư cho bạn bè của chúng ta đúng không? When we write a letter to our friends, we can use this sentence or phrases to write. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được đúng không các bạn? Được ạ. Ok. Vâng. Now, are there any other phrases or sentences? Nào vậy còn ngoài cái cụm từ đấy hay câu đó ra thì theo các bạn còn những cái câu nào hay cụm từ nào không? At the weekends, I like to go to concerts or Cả cái đoạn mà về sở thích kia là ta hoàn toàn có thể dùng được đúng không ạ? yes. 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 Because this what is about hobby, so we can use. Okay. How about the paragraph or some sentences in the paragraph about her family? Nào thế còn về cái đoạn mà kể về gia đình thì sao các bạn? Yes. Yes. Okay, true. Đoạn này chúng ta cũng hoàn toàn có thể dùng được đúng không? Ok. Hatfield Gardens. So now let's come to some practice exercises. Now the first one. Carrie has many things she wants to explain about her family. So now which number from 1 to 4 goes with the headings from A to D? Now, for example, the first one is done for you. The size of the family. And this phrases goes with heading or with the sentence A, number 1. So A goes with 1. So now, how about the Wendy? Wendy so goes with which sentence? 2. Number 2, yes, Wendy is younger. How about the place or where they grew up? Number 4. Number 4, and about Tina? Number 3. Number 3, yes. And now let's come to practice exercise number 2. What is a sentence? And choose one of the words in the brackets to complete these rules. Now, a sentence always contains one complete idea. Sometimes or always. Nào, có nghĩa là gì ạ? Chúng ta sẽ sử dụng một trong hai từ trong ngoặc đơn để chúng ta đưa vào để hoàn thành một câu mà liên quan đến các quy tắc này. Nào, and the first one is done for you. A sentence always contains one complete idea. Một câu thì luôn luôn phải chứa một cái ý hoàn chỉnh đúng không các bạn? One complete idea. Now, B. A full stop shows the reader where one idea begins or finishes. Dấu chấm câu thì dùng là để khi cái ý đó là bắt đầu hay là kết thúc nhỉ các bạn nhỉ? Finish. Finishes. Yes. Finish.
finishes. So that's why the full stop always stands at the end of each sentence. Đó là lý do tại sao mà dấu chấm luôn đặt ở cuối câu, đúng không các bạn? Yes. At the end. Yes. Yes. And now see, a capital letter shows where the next idea finishes or begins. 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 Begin. Yes, begins. A capital letter shows where the next idea begins. Okay, very good. Now, let's come to exercise number 3. Now, in exercise number 3, you will see a paragraph. And this paragraph contains some grammar mistakes. Now, the first one. Do you think this paragraph is easy or difficult to understand? Chào các bạn, đoạn văn này các bạn đọc qua và các bạn thấy dễ hiểu hay khó hiểu? It's easy or difficult to understand? Difficult to understand. Difficult to understand. Can tell me why? Why do you think it's difficult to understand this paragraph? Nào theo các bạn, tại sao đoạn văn này lại khó hiểu? Because the writer don't have full stop when finish one idea. Yes, because there are no full stop in this paragraph to show where the sentence finishes or where the idea finishes. Đúng không? Không có dấu chấm câu ở đây. And do you think there's a mistake of capitalization? Yes or no? Yes. Yes, because the subject pronoun I, we always capitalize this pronoun. Đại từ nhân xưng I chúng ta luôn luôn phải viết hoa, đúng không các bạn? Do you think so? Yes. Okay, so that's why this paragraph is difficult to understand. And now let's come to exercise number 4. In the paragraph, the reader doesn't know where ideas start and finish. So, and it talks about 4 different things: my hobbies, my favorite hobby, another sport that I like, and where the leisure center is. So now, the first one, put the full stop where each idea finishes. So now, where do we put the full stop in this paragraph? Vậy ở câu này chúng ta sẽ đặt dấu chấm ở những vị trí nào nhỉ các bạn nhỉ? To listen to music. I really like sport and listening to music. So we put the full stop after the word music. Do you think so? Yes. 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 And now, I love karate. And do we put the full stop after karate? Yes. Yes. I also enjoy going swimming at the leisure center. Do we put the full stop after the word center? Yes. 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 And the last sentence is very near my house. And do we put the full stop after the word house? Yes. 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 So we have to put 4 full stops in this paragraph. Tóm lại ở trong đây là chúng ta phải đặt 4 dấu chấm câu, đúng không? Okay, so now let's correct the mistake of capitalization. Tiếp theo là chúng ta hãy sửa lỗi viết hoa. So now, in which cases we have to capitalize in this paragraph? Vậy ở trong đoạn văn này chúng ta sẽ phải viết hoa ở những chỗ nào? Now tell me.
Nào theo các bạn, chúng ta sẽ phải viết hoa ở những chỗ nào? Ta sửa lại. I. Yes, I in the first sentence. I here. Okay. And full stop. And do we have to capitalize I here? Yes. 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 And here, do we have to capitalize? Chỗ này chúng ta có phải viết hoa không? Yes. And here, and do we have to capitalize the letter I in the word it? Chúng ta có phải viết hoa ở cái từ it này không? Yes. Yes, because it's the first letter of a sentence. Bởi vì đó là từ đầu tiên của một câu mới đúng không? Yeah. It's the first letter of the sentence, so we have to capitalize. Okay. Okay, so now I will give you 5 minutes. Now you write from 4 to 5 sentences about your hobbies. Now, remember, I will give you 5 minutes to write from 4 to 5 sentences about your hobbies. And after that, I will invite some of you to read aloud the sentences about your hobbies. Are you clear about what you have to do now? Yes or no? Yes. Okay, so try to write about your hobby. Nào, vậy các bạn sẽ viết một số câu về sở thích của các bạn đi. Nào, mời các bạn. Yes. Yes, so now I would like to invite some of you to read aloud your sentences about your hobby. Lương Phương Thảo, please. Phương Thảo đó giờ. Alo, Lương Phương Thảo đâu? Lương Phương Thảo có không? Mời bạn Nguyễn Minh Tâm nào. Minh Tâm đâu? Lương Minh Tâm đâu nhờ? Minh Tâm có không? Nào thì mời bạn Bích Vân nào. Yes. So now, can you read some sentences you have written about your hobby, please? My hobby is playing game and listen to music in my break time. My favorite sport is badminton. Badminton. I often go shopping at the international custom near my home. Hết chưa bạn? Hết rồi. Okay, thank you very much. Nào mời bạn
Sau lớp này tỷ là sao các bạn bị hỏng mic nhiều thế nhỉ? My hobbies is listening to music, cooking, and traveling with my family. Okay. I usually listening to music every morning. It makes me feel more comfortable to start a new day. Cooking is what I find most interesting. I am very I am very meticulous in every dish. And every summer, I usually go on a trip with my family and relatives. Okay. The trips usually last 3 to 4 days. It helps us relax after studying and working time. Okay. Em hết rồi. Okay. Very good. Vừa rồi của bạn vừa rồi bạn Huệ đúng không nhỉ? Bạn Huệ vừa rồi làm mất 2 câu đầu là bạn sai về ngữ pháp nhá. Khi mình nói về mình mà mình nói ra nhiều hoạt động thì có nghĩa là mình có nhiều sở thích thì mình phải, thứ nhất là my hobby là mình phải dùng dạng số nhiều là my hobbies. Thứ hai là động từ to be là mình phải chia là a chứ không thể là is, đúng không? Vâng. Với thứ hai là ngay cái câu số 2 thầy nghe bạn nói rất rõ là I usually, nhưng mà nó lại nói là I usually listening to music. Có câu nào có ngữ pháp là như vậy không hả các bạn? Các bạn có cái câu nào mà có ngữ pháp là I usually listening to music không? Không ạ. Không. Đấy, nên các bạn phải chú ý. Đấy là những câu rất là đơn giản về cấu trúc câu và cũng như về ý rất là đơn giản, nên chúng ta phải viết cho nó chuẩn vào, chúng ta phải nói cho chuẩn vào. Các bạn chú ý, đấy là những thì chúng ta học rồi đúng không? Present simple hiện tại đơn, present continuous hiện tại tiếp diễn, và gì nhỉ, some structure like to do something or like doing something, thích làm cái gì đó. Đó thì chúng ta phải những câu rất đơn giản nên là chúng ta phải viết cho nó chuẩn vào. Các bạn nắm được chưa? Okay, so now let's have a short break for 15 minutes and let's come back to our lesson at 10 to 10. Các bạn chú ý nhé. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ giải lao 15 phút và 10 giờ kém 10 left of the script. So are you clear about what you have to do? Các bạn nắm được cách làm chưa? Yes or no? Hello? Yes. Hỏi lại các bạn đã biết cách làm chưa? Nhớ nhá, đọc cái form ở bên phải của cái màn hình và lấy thông tin từ đó, sau đó chúng ta sẽ điền vào những cái chỗ còn thiếu ở trong cái chỗ trống của những bài tập ở phía bên trái màn hình. In exercise number 7 and number 8. Now, okay, so now let's do together. Nào, cái này chúng ta sẽ cùng làm. Now, with exercise number 7. Aiko is going on a student exchange to Germany. Her host is Lucas Rimmers, and help Aiko to start and end a letter to him is the did you know or box on the page number 23 to help. Now, question A. Write the expression Aiko can use to start her email. Vậy để viết thư thì chúng ta sẽ nên viết cụm từ nào để chúng ta bắt đầu nhỉ? So, Dear gì nhỉ? Dear Lucas Rimmers. Dear Mr. Lucas Rimmers. Đây là ông không? Dear Mr. Lucas Rimmers.
Nhớ nhá, phải có Mr. And how B? How about B? Write the expression she can use to end her email. Best regard. Best regard. regard. Oh, okay, like the email, Carol write as written to Mrs. Mrs. What? Cái bà gì ở bên kia nhỉ? Watanabe gì đấy đúng không? Đấy. Thì we can use the expression best regards to end or to finish her email. Okay, and so now let's come to practice exercise number 8. Look at Icah's applications form and use the information from the form to complete this sentences. Now, first one. My name's Icah. I come from where? Japan. I come from Japan. And Tokyo, Japan. yeah. I come from chắc là chúng ta chỉ lấy thông tin từ cấp thành phố thôi nhỉ? I come from Tokyo, Japan. Tokyo, Yes? Tokyo, Japan. And I am 34 years old. I am 24 years old. Yes, 24 years old. Very good. And a B. Complete this sentence. Okay, now sentence B. Complete the sentence for her about hobbies. Now, on the weekend, I like to the Pop music, nature painting. I like Pop music, chúng ta phải dùng cái gì mà để cho nó ra thành một câu đầy đủ nhỉ? I like to Listen to music. Listen to On the weekend, I like to listen to pop music. Kia các bạn nhìn thấy ở trong cái mục mà hobbies or interest, chúng ta có mấy cái từ khóa này đúng không? Pop music này, nature này và painting. painting. Vậy bây giờ chúng ta sẽ đưa vào và chúng ta sẽ hoàn thành câu và chúng ta sẽ nói như nào nhỉ? On the weekend, I like to listen to pop music. Vậy còn từ nature thì chúng ta sẽ dùng cái cụm động từ nào để chúng ta hoàn thành câu cho nó nghe? Go for nature. Go out. Camping. Ví dụ, I like to discover the nature, có được không? Được. yes. Discover the nature, hoặc là I like to study the nature, nghiên cứu về thiên nhiên thì có được không? Hoặc về tự nhiên có được không? Yes. Đấy, thì người ta cho các cái từ khóa thôi thì chúng ta sẽ phải thêm đúng không? We have to add some verb đúng không? Để hoàn thành câu đúng không? So, at the weekend, I like to listen to pop music, discover or study the nature. How about the painting? Painting thì cái này thì chúng ta sẽ thêm những cái gì vào để thành một câu hoàn chỉnh nhỉ? And và cái gì nhỉ? Picture. Ví dụ có thể là and practice painting và thực hành vẽ có được không? Yes. And practice painting hoặc là cái gì nhỉ? Thôi với cái này thì chúng ta dùng cái đấy cũng được rồi. And practice painting. Okay, so now how about sentence C? Write a sentence for her about her family. Câu này I think very easy. Now, so how can we write?
Nào theo các bạn, cái này sẽ viết như thế nào nhỉ? Write a He sentence is about an only child. Doesn't have sister or brother. He an only child. Như vậy chúng ta sẽ nói một câu là gì nhỉ? There are There is there member. are 3 people in my family. Yes. I have no No sister. have brother. sisters or brothers. brother. Yes, I have no sisters or brothers. Đúng không? Như vậy có 3 người trong gia đình tôi đúng không? There are 3 people in my family in Tokyo and I have no sister and brother or brothers. Okay, so that's how we write about her family. And now let's come to here. Next, let's come to exercise number 9. Use the information from the plan to help Aiko write her email and complete all the blanks. Nào, như vậy bây giờ chúng ta sẽ dùng các cái thông tin vừa rồi để chúng ta sẽ hoàn thành bức thư này. Tức là mình sẽ dùng những cái thông tin mà mình vừa trả lời rồi đúng không hả các bạn? Hello. Yes. Okay, so now you use the information from the form we have collected to answer some questions before. And so now we use that information to fill in this blank to complete this email. So now I will give you 5 minutes to complete this job. Nào cho các bạn 5 phút để các bạn hoàn thành cái nội dung này. Nhớ nhé, dùng những cái thông tin mà chúng ta đã lấy ở cái form trước đấy. Okay. Thank you for being my host in Berlin. I'm really looking forward to staying with you. My name is Aikyo Watanabe, and I am 34 years old. I come from Japan, and I'm studying at Tokyo University. It's hard work, but we also have a lot of fun. At the weekend, I like to listen to pop music or painting. Yes. I am the only child in my family, and my parents live in Tokyo. I'm very excited about visiting Berlin because I love to travel and experience new things. I think it's going to be great. Best regard, Aikyo Watanabe. Okay, very good. Đấy. Thế là cơ bản là ổn rồi đúng không? Rồi, cảm ơn các bạn. Thank you very much. Okay, so now the last practice exercise for you to finish today. And here, this is a form which is provided by International Student Exchange Program. And now you will have to fill in these blanks. Use your own information. Remember, use your own information to fill in this form. So now, I will give you about 10 minutes for you to finish this form. Try to finish all of the blanks in this form. Are you clear? Có nắm rõ chưa? Yes. Yes. Okay. Yes. And remember, use your own information to fill in this blank. Nhớ nhớ sử thông tin của chính mình để điền vào những cái trong cái bảng này. Now, okay, so try to finish, and after that, I will call for some of you to read aloud the form. Okay, so now please. You can complete this form into your notebook.
ơi, nói gì được không? Anh ơi, Có hả? Alo. Not yet. Not Chưa yet. thầy, chưa xong. Okay, so now try to finish. Chưa? Alo? Have you finished? Yes. Okay, so now I would like to invite some of you to read aloud this form. Now, the first one I would like to invite is Trang Nhung. Trang Nhung, where are you? Trang Nhung đâu? Trang Nhung có không? Alo, Trang Nhung có không? Mời bạn Hoài Nương nào. đây ạ. Okay, so now, could you read this form aloud? About surname Ban, first name Nương, address 49 Tây Sơn, Quang Trung, Đống Đa, Hà Nội. Yes. Nationality Vietnamese. Okay. Date of birth 14 of August 2002. Yeah. Tell 083 552 500 9. Okay. Email email
8 and 2106. A cộng rồi gì này? at cộng ta đọc là At gmail.com. .com. Okay. Language spoken Vietnamese, English. Family, one sister. Parents live in Quang Tri. Yes. Country you want to visit? Switzerland. Switzerland. Yeah. College work, English language, Vietnam Technology and Language College. Yes. Hobbies. Hobbies, English and Chinese music, sing, play games, and travel. Yes. Signature nuance, date 30 August 2021. Okay. Thank you very much for your form. Quite clear and very easy to understand. Okay, very good. Cảm ơn bạn Hoài Nương nhá. Okay, now I would like to invite another student. Noena. Noena. Em đây ạ. Okay, so now could you read your form aloud, please? Surname Vũ, first name Noel, address anh Thắng ở Hải Phòng, nationality Vietnamese. Nationality Vietnamese. Date of birthday 27 December 2002. Tell 03 double S 7533 1 and 21. Yes. Email GIN and 21917. Email and account là gmail.com. Yes. Vietnam English. Vietnamese, Vietnamese, not Vietnam. Vietnamese and English. Vietnamese and English. Family, two sisters. My family live in Hải Phòng. Country To visit America. America or the US? USA. Yes. How about your college or the work at the present? Vietnam College of Forest Language and Technology. Yes. Vietnam College of Foreign Languages and Technology. Okay. How about your hobbies? Listen to music and play chess. Play chess? Yes. Yes. Okay. Okay. Thank you very much for the form. Quite clear and easy to understand. Okay, very good. Okay, so now next one. Nào một bạn nữa, mời Vũ Lan Anh nào. Vũ Lan Anh có không? Có thầy ơi. Okay, so now could you read your form aloud, please? Surname Vũ, first name Lan Anh, address Thái Bình, nationality Vietnamese, Vietnam, date of birth date of birth The 15. The 15, not 15. The 15. The 15. Which month? Tháng mấy bạn? Which month? September. September, yes. And year? 2002. 02, yes.
What's your telephone number? Tell 0976157580. Okay. Email Vũ Thị Lan Anh. A còng là gì hả thầy? At what? At the email. At email. Email. Chấm là gì hả thầy? Có thư điện tử có cái miền nào là miền email không hả các bạn? Em không nhớ cái đấy đọc là gì thầy ạ? Vậy bạn dùng cái hòm thư nào của tên miền nào? Gmail ấy à? Gmail ấy à? Thì phải là Gmail chứ lại. Gmail. Chữ G thì mình đọc là theo chữ cái thì là G đúng không? Vâng ạ. At gmail.com. Vâng. .com. Okay. Language spoken. Vietnamese and English. And English. Okay. Family. The parent, 2 sisters, 1 brother, and me. Country you want to visit? England. College. Student at the Vietnam College of Foreign Language and Technology. Okay. How about your hobby? Happy listening to music and reading a book and play game. That's all. Hết chưa bạn? Em đang đọc cái gì ạ? Okay. Is that all about your form? Thầy ơi, bạn đang đọc đến cái hobby rồi ạ. Okay, hobby. Okay, thank you very much for your form. But I think there are some information in your form. I think it's not quite enough and clear. For example, the information about the address, you read only typing. So where exactly do you live in Thái? Vậy ở Thái Bình thì bạn ở đâu? Where exactly? I live. So my address is. Vậy địa chỉ của bạn là gì? Đông Hoàng District, Tiền Hải Commune, Thái Bình Province. Thế là bạn là đưa quận huyện lên trước và xã sau à? Chưa kê khai các văn bản hành chính đúng không? Chưa quen đúng không? Vâng ạ. Xã phải đưa lên trước đúng không? Vâng. Vậy là gì nhỉ? Xã của bạn là xã gì? Đông Hoàng ạ. Đông Hoàng Commune đúng không? Đông Hoàng Commune. Tiền Hải District đúng không? Vâng. Tiền Hải District, Thái Bình Province đúng không? Đấy, vâng. Mình phải đấy. Mà thậm chí phải đưa xuống đến thôn hoặc là làng, village đúng không? Vâng. Thôn, làng, village. Đấy. Rồi, cái thứ hai là gì? Nationality. You have to remember that here. This is information about nationality, not name of your country. Đây là quốc tịch chứ không phải là tên quốc gia. It's not the name of country. So, for example, you are Vietnamese, so you have to write Vietnamese, not Vietnam. Vietnam is the country.
Are you clear? Yes. Quốc tịch thì chúng ta phải ghi, các bạn chú ý phải phân biệt tên quốc gia và quốc tịch, nhớ chưa các bạn? Đây là một điều rất là đơn giản nhưng các bạn phải hết sức chú ý. Nào, cả lớp chú ý vào cái điều này chưa? Alo? Yes. Yes. Okay, Yes. so try to remember this. When they want to ask country, you write the name of country, but they want to ask about your nationality, so you have to write your nationality, not country. Okay. Okay, that's something about the form I want to comment. Okay, so now we have finished our unit today, unit 4. And after we have finished this unit, so these things you can do. So now let's check the first one. After you have finished this unit, you can write an email to introduce yourself. So can you do it? Yes or no? Yes. Các bạn đã biết được một bức thư để giới thiệu bản thân mình chưa? Yes. Yes. Can you write a description of your family or your hobbies? Yes or no? Yes. Yes. Okay. So one more thing. Can you write the names and the titles of people correctly in emails and letters? Like Yes. Miss, like a Miss, like a Mrs. or like Mr. or like Doctor. Can you write correctly? Yes. And the last one, you can use sentences correctly. I think this is quite easy and simple for you. Can you do? Cái phần cuối thực ra rất đơn giản, nhưng mà nếu mà các bạn mà viết ra thì chấm kiểu gì cũng sẽ có bạn sai, đúng không? Yeah. You think so? More writing. Yes. Đấy, nó thuộc về grammar, đúng không? You can use sentences correctly. Thì thứ nhất, để một câu đúng, đúng không? Thì các bạn phải chú ý một câu đúng đó là gì nhỉ? Đó là gì? It is suitable in the context. Đầu tiên là phải đúng về, nó dùng đúng trong ngữ cảnh hay văn cảnh hay bối cảnh. And it has to be correctly. It has to be correct in the form of or in the area of grammar, và phải đúng về ngữ pháp. Đó. Và cái quan trọng nhất là cái đúng về ngữ pháp. Dùng đúng văn cảnh và dùng đúng ngữ pháp nữa. Và cái ngữ pháp làm chắc chắn là trong lớp có một số bạn là vẫn đang chưa thực sự vững. Is that right? Đúng không các bạn? Yes. Yes. Okay, so now let's come to the homework for you to do at home. Here, homework. Story airport in France. And the situation is that you're going to study abroad in France, and Missy Remedy will be your host during your course, and write an email to her to introduce yourself. So, are you clear about the homework? Yes. Yes. So Yes. Okay. So after our lesson has finished, I will send you this file, so you don't have to write or you don't have to worry. And so now, before we finish our lesson today, I think let's come to some games for you to practice the grammar. Right? Yes. Bây giờ trước khi chúng ta nghỉ, còn một chút thời gian thì chúng ta sẽ đến với một số bài tập để chúng ta sẽ thực hành, đặc biệt là liên quan đến vấn đề viết nhá, các bạn chú ý. Chúng ta sẽ chơi từ 1 đến 2 game. Nào, mời các bạn vào My Quiz sẵn đây. Để mình hoàn toàn mình thuộc vào phía trong của cái đó. Còn đây ăn cái chăn thì đây là thực chất khi mình đắp chăn là mình ở phía dưới của cái chăn, đúng không? Nên mình phải dùng từ under. Now, number 9. When I am the bus, I am actually the bus. On the bus, I am actually in the bus.
Khi tôi đã lên xe buýt thì có nghĩa là tôi đã thực sự nằm ở, tức là tôi đã thực sự ở trong phạm vi của cái xe buýt đúng không? Đấy, thì cái này là cái giới từ in chúng ta phải phân biệt được đúng không? In có nghĩa là mình phải nằm ở, tức là mình phải thuộc hoàn toàn vào phía trong của cái không gian hay của cái phạm vi của một cái gì đó. Như vậy đáp án sẽ là cái này đúng không? Rồi, ok. Đấy. Thì các bạn thấy giới từ thực ra bảo giới từ rất dễ nhưng mà chúng ta cũng phải chú ý. Nào, number 10. In winter, I wear a scarf my neck. Around. Eo hay là quàng cái khăn thì quàng cái khăn ở Vòng quanh. như thế nào mà với cái cổ của mình nhỉ? Vòng quanh. Around đúng không? Quàng cái khăn xung quanh cổ. Next to không mà dùng được, between không dùng được, near thì càng không dùng được đúng không? Mà đã quàng khăn thì có nghĩa là phải quàng khăn quanh cổ thì nó mới có cái tác dụng đúng không? To keep our neck or our body warm. So the answer must be around. Rồi đấy thì đó là một số câu để chữa để cho những cái bạn mà làm sai để các bạn nắm được. Thì các bạn chú ý giới từ nó là như vậy. Dễ thì cũng rất dễ nhưng khó thì cũng vô cùng khó đấy, nên là các bạn phải chú ý. Và những bạn nào mà làm sai nhiều thì về nhà phải chịu khó lên trên mạng đi, tìm các bài tập và thậm chí vào My Quiz này mà các bạn chơi mà gì nhỉ, chơi mà củng cố. Và khi những câu sai ấy, thì các bạn phải xem đáp án đúng là gì và mình phải tự rút ra cho mình, phải tự đưa ra một cái lý do là tại sao lại dùng cái gì nhỉ, tại sao lại chọn cái đáp án đó mà không phải là cái đáp án mà theo như mình đã chọn. Chúng đấy là một cái cách học cũng không được. Còn đang ít rồi còn ăn chán. Khi mình chưa làm được đúng thì mình phải xem cái đáp án, nhưng quan trọng là xem cái đáp án để mình rút ra cái kinh nghiệm là tại sao lại đáp án như vậy. Mình phải tìm được lý do thì có nghĩa là mình, đấy là một cái cách học của mình. Các bạn nắm được chưa? Okay, so we stop here. Okay, goodbye, see you. Goodbye, teacher. Okay, goodbye, see you soon. Goodbye, teacher. Chào các bạn nhé. Bye bye. Okay, bye bye.